Có một khả năng trải nghiệm 3 phút cuối đời của người đã khuất. Nhờ kỹ năng này, tôi đã phá được không ít vụ án hóc búa. Nào ngờ khi lần đầu tiên nhận nhiệm vụ ở khu Tân Hiệp, trong ký ức cuối cùng của người chết, tôi lại nhìn thấy chính khuôn mặt mình rời khỏi ký ức. Tôi vội hỏi đồng nghiệp mới, xác này được đưa đến khi nào? Báo án nửa tiếng trước. 10 phút trước mới chuyển đến. Có vấn đề gì sao? Trước đó các người không gọi bác sĩ pháp y đến à? Lúc này đồ đệ của Bùi Niên là Tống Hà tiếp lời. Có người tới rồi. Lúc phát hiện, nạn nhân đang treo lơ lửng trong ký túc xá. Theo ước tính, đã bị treo khoảng 3 đến 6 tiếng đồng hồ. Bạn có biết tôi nhìn thấy gì trong ký ức không? Tôi nhìn thấy chính khuôn mặt mình. Bạn có biết điều này có nghĩa gì không? Tống Hà do dự vài giây. Có nghĩa là anh là hung thủ. Câu trả lời của Tống Hà khiến tôi nhất thời không biết nói gì. May mà Bùi Niên vẫn đáng tin cậy. Điều này có nghĩa là về mặt sinh lý. Người này mới chết cách đây 3 phút, không thể nào. Từ lúc nhận án đến giờ, đã tròn 30 phút. Sếp ơi, tôi thề. Cô gái này chưa hề động đậy. Một người sống bị treo như vậy, làm sao có thể không động đậy chứ? Có thể là bị kiểm soát bằng thuốc, hoặc là phương pháp khác. Những thủ pháp như thế này xuất hiện trong các vụ án quốc tế lớn, đều khiến người ta cảm thấy khó tin. Huống chi, đây là xảy ra trong ký túc xá 4 người. Tại sao các người lại đưa người đến chỗ tôi? Tại sao không đưa đến chỗ bác sĩ pháp y? Theo quy trình, chỉ những vụ án treo chưa rõ nguyên nhân, hoặc các vụ án tâm linh mới được chuyển thẳng đến tôi. Vậy họ rốt cuộc đã phát hiện gì mà trực tiếp đưa cô gái trẻ đến chỗ tôi? Bùi Niên trực tiếp đưa qua mấy tờ giấy. Đây là tình trạng của nạn nhân và một phần manh mối, lời khai khi chúng tôi đến nơi. Tờ giấy đầu tiên là ảnh hiện trường vụ án được nạn nhân giúp đỡ. Tứ chi của cô gái xuyên qua nút thắt dây treo từ trần nhà, tạo thành hình chữ đại. Khuôn mặt cô ấy thư thái, đầu môi còn mang theo nụ cười. Hình thứ hai là một bức tường. Trên bức tường trắng có rất nhiều vết xước lộn xộn. Tôi nhìn một lúc, mới miễn cưỡng nhận ra một chữ từ những vết xước. Cao, cậu có thể nhận ra chữ này. Bùi Niên ngẩn ra một chút, rồi tiếp tục nói. Chúng tôi đã thăm hỏi vài người. Dựa trên lời khai của họ mới suy đoán ra chữ này. Chữ này có liên quan gì đến vụ án không? Có, Tống Hà tiếp lời Bùi Niên. Nhưng điều này không quan trọng. Chúng tôi phát hiện một việc từ dấu vết hiện trường. Nạn nhân tự nguyện chui qua nút dây để chờ chết. Nhưng nếu muốn tự tử, tại sao lại để lại những vết xước trên tường? Nếu giữa chừng hối hận, tại sao không trực tiếp kêu cứu? Làm thừa thãi, để lại vết xước làm gì? Điều quan trọng nhất là Tống Hà chỉ vào những ghi chép về vết xước trên tường. Theo lời khai,